Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Thêm một bánh mới dành cho mùa Trung thu năm nay, Hana muốn chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn. Lớp vỏ bên ngoài có màu trắng đục, giòn tan tách lớp. Phần nhân đậu xanh bên trong thì đậm đà. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên, mình sẽ chuẩn bị phần đậu xanh. Đậu xanh Hana sử dụng 150g đậu xanh cà. Sau khi ngâm nước ấm khoảng 1 tiếng cho đậu xanh nở. Sau đó vo đậu xanh lại một lần nữa cho sạch. Cho đậu lên bếp, hấp ở lửa vừa khoảng 25 phút hoặc cho tới khi đậu xanh mềm thì tắt bếp. Để khoảng 5 phút cho đậu nguội bớt, sau đó đem đậu đi xay nhuyễn. Tiếp theo bắt một cái chảo chống dính lên bếp, cho vào chảo 1/4 chén dầu ăn, sau đó đun nóng phần dầu này lên. Khi dầu nóng cho vào 70g hành tím bào mỏng, phi cho tới khi hành vàng và thơm. Hành tím phi thơm, mình sẽ vớt để ra một bên, một chút mình dùng sau. Phần dầu còn lại thì mình cho phần đậu xanh vào. Vì đậu xanh mình hấp không có nước nên mình sẽ xào đậu khoảng 2 phút là được, không cần phải xào lâu. Sau 2 phút mình sẽ thêm vào 3 muỗng canh đường cát, 1/2 muỗng cà phê muối, 1/4 muỗng cà phê tiêu trắng xay và trộn đều lên khoảng 3 phút nữa cho đường tan hoàn toàn. Trong khi xào đậu, mình dùng cái vớ dẹp ấn thử phần đậu. Nếu phần đậu dính lại thành một khối thì là đậu đạt. Nếu mà đậu còn rời, cô bác, anh chị và các bạn có thể thêm một xíu nước để cho phần nhân mình được mềm mại hơn. Để tăng độ kết dính cho nhân, Hana sử dụng 1 muỗng cà phê bột nếp và nửa muỗng canh nước khuấy đều lên. Sau đó cho vào nhân trộn đều và tắt bếp. Cuối cùng, mình sẽ cho phần hành tím phi lúc nãy vào, trộn đều lên. Sau đó để nhân thật là nguội và chia 12 phần bằng nhau. Mỗi phần Hana cân khoảng 27g. Khi chia nhân thì cô bác, anh chị và các bạn mình dùng một miếng màng bọc thực phẩm, sau đó cho nhân lên gói lại thì sẽ dễ hơn. Đậy kín nhân lại để tránh nhân bị khô. Bây giờ mình sẽ chuẩn bị phần bột dâu. Rây vào tô 95g bột mì đa dụng. Nếu cô bác, anh chị và các bạn muốn bánh có màu trắng giống như của Hana thì dùng bột mì có màu trắng. Đun nóng 42g dầu ăn. Khi dầu đạt nhiệt độ khoảng 100 độ C thì cho hết phần dầu nóng này vào bột, trộn đều. Dầu nóng giúp vỏ bánh được bong xốp và hương vị thơm ngon hơn. Để bánh có màu trắng đẹp, mình cũng đừng dùng dầu màu vàng quá, mình dùng dầu có màu hơi trắng một xíu. Sau khi trộn đều phần bột dầu xong, cho ra ngoài bàn. Mình dùng tay miết khoảng 4 tới 5 lần, giúp cho phần dầu và bột được trộn đều với nhau và bọc kín lại để qua một bên. Lúc này YouTube có thêm phần cho điểm. Nếu cô bác, anh chị và các bạn nào nhìn thấy chữ HIBE, nhấn vào và cho điểm giúp Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Phần bột nước thì Hana sử dụng 120g bột mì đa dụng. Loại bột mì có màu trắng. Mình cũng rây vào tô. Nước thì mình dùng nước ấm khoảng 50 độ C, 60ml nước. Cho vào nước một xíu muối và 1 muỗng canh đường cát khuấy đều lên. Thêm vào 26g dầu ăn, khuấy đều và cho từ từ vào bột. Cô bác, anh chị và các bạn đừng cho vào một lần, kẻo bột bị nhão.
Bột đạt là bột mềm, không quá khô cũng không quá ướt. Dùng tay nhồi thêm khoảng 30 giây nữa. Tùy theo độ hút nước của bột mà cô bác anh chị và các bạn điều chỉnh lượng nước cho vào. Nếu mà mình nhồi bột liền, bột dễ bị chai và vỏ bánh không được bong xốp. Vì vậy, mình thoa một ít dầu ăn lên bột, sau đó bọc kín lại và để cho bột nghỉ 10 phút. Sau 10 phút, cho một ít bột áo ra bàn, đặt khối bột lên, dùng tay nhồi bột khoảng 1 phút nữa là bột đã mịn, không cần phải nhồi lâu. Vo tròn khối bột lại, bột kín, bột dầu và bột nước mình sẽ để nghỉ 1 tiếng. Bột nước đạt là khi để nghỉ khoảng 1 tiếng, cô bác anh chị và các bạn kéo mỏng ra, bột không bị rách. Mình sẽ chia bột dầu và bột nước ra, mỗi loại 12 phần bằng nhau. Bột nước thì Hana chia khoảng 18 gram, bột dầu thì mình chia khoảng 11 gram. Vo tròn phần bột nước, ấn dẹp, sau đó đặt phần bột dầu vô chánh giữa và túm tròn lại. Mình cứ tiếp tục làm như vậy cho tới hết. Sau đó mình sẽ lấy viên bột ra cán thành hình bầu dục và gấp 3. Viên bột nào làm trước mình sẽ cán trước. Lặp lại như vậy thêm 2 lần nữa, tổng cộng là 3 lần. Ở lần cán cuối cùng, nếu bột khó cán, co lại thì cô bác anh chị và các bạn cần đậy kín lại để bột nghỉ thêm khoảng 10 phút nữa. Sau 10 phút, bột lúc này rất là dễ cán. Mình tiếp tục làm như vậy cho tới hết và đậy kín lại để thêm 30 phút nữa trước khi cán mỏng và bọc nhân. Sau 30 phút, lấy bột ra cán mỏng. Nhớ áo một ít bột áo phía dưới bàn, vì nếu cô bác anh chị và các bạn không áo bột chống dính phía dưới, phần vỏ bánh sẽ dính xuống bàn, làm cho bánh bị tách lớp, nhìn không đẹp. Sau khi cán xong, mình sẽ cho nhân vào chánh giữa, bọc kín lại. Dùng tay ấn dẹp. Nếu cô bác anh chị và các bạn có dụng cụ như của Hana, mình tạo hình sẽ tròn đẹp hơn. Nếu không có, mình dùng tay ấn không cũng được. Để giúp cho mặt bánh được trông hấp dẫn hơn thì dùng một chiếc đũa chấm phân màu, ấn nhẹ lên phần chánh giữa bánh để tạo điểm nhấn. Nếu cô bác anh chị và các bạn có con dấu, mình cũng có thể đóng dấu lên. Để bánh có màu trắng đục thì mình sẽ nướng ở rãnh thấp nhất của lò 180 độ C cho 5 phút đầu và 160 độ 15 phút sau, tổng cộng là 20 phút. Bánh đạt là bánh có màu trắng đục, lớp vỏ bong xốp, tách lớp, phần nhân đậm đà, thơm thơm bùi bùi béo béo của đậu xanh và hành tím, mang tới cho cô bác anh chị và các bạn một món bánh vừa ngon vừa lạ,
cho mùa trung thu năm nay. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn cuối tuần vui vẻ bên người thân và gia đình của mình. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Ba tuần sau.